Hòn đảo khiến dân đau đầu vì thường xuyên di chuyển. Mỹ, một đảo nổi rộng hơn 16 hecta trên hồ Chippewa tự di chuyển, chặn lối gây tắc nghẽn đường đi của tàu bè. Nằm giữa hồ Chippewa hay Chippewa Flower, bang Wisconsin, là khoảng 200 đảo nổi nhỏ cùng một hòn đảo lớn có tên 40 Acre Bog có tuổi đời hàng chục năm. Hòn đảo không di chuyển liên tục, nhưng mỗi lần di chuyển, nó lại khiến người dân đau đầu vì chặn đứng đường lưu thông tàu thuyền khi đảo đậu ngay trước cây cầu duy nhất nối hai bờ. Mỗi lần như thế chủ tàu bè trên hồ thường phải cùng nhau kéo hòn đảo ra vị trí khác, giải phóng lối đi. Điều kiện để thực hiện được việc này là trời phải có gió. Năm 2022, 25 chiếc thuyền đã được huy động để đẩy hòn đảo hơn 16 hecta ra xa khỏi cây cầu. Hầu như năm nào cũng vậy, chúng tôi đều phải làm việc này, dùng thuyền đẩy đảo nổi ra chỗ khác để không chắn đường, một người dân địa phương nói. Danny Reyes cho biết việc đầu tiên dân địa phương thường làm khi đến hồ vào buổi sáng chính là tìm xem hòn đảo đang nằm ở đâu. Chúng tôi kéo nó ra chỗ khác và có thể vài ngày sau, hòn đảo lại quay về đúng vị trí ban đầu, Greg cấp kế, một cư dân khác, nói. Đảo 40 Acre Bog là môi trường sống của nhiều loài động vật nên được chính quyền bang bảo vệ. Do đó, đảo dù gây rắc rối nhưng không ai được phép phá hay xé nhỏ diện tích của nó. Chippewa, diện tích gần 62 km² và lớn thứ ba bang Wisconsin, là hồ nhân tạo được hình thành từ một đầm lầy lớn từ năm 1923. Các bãi bùn và lớp rêu chết, rêu than bùn, nổi lên mặt nước, tạo thành những mảng lớn, trở thành nơi để các hạt giống được gió và các loài chim hoang dã mang đến phát triển hoàn hảo. Qua năm tháng, những bãi cỏ nổi này ngày một lớn và trở thành những hòn đảo trên hồ với diện tích bằng một bãi đỗ xe hoặc hàng chục nghìn mét vuông. Đảo lớn nhất 40 Acre Bog nằm ở phía tây, trên đảo có nhiều cây trưởng thành. Cây đóng vai trò như cánh buồm khi có gió, giúp hòn đảo di chuyển quanh hồ. Theo website của bang Wisconsin, các hòn đảo và đất quanh hồ thuộc sở hữu nhà nước, hơn 50%, các bộ lạc bản địa, 30%, và tư nhân, 8%. Đường ven hồ dài hơn 358 km, có nhiều cây cối, dân cư thưa thớt. Vì vậy, hồ là điểm đến lý tưởng để du khách yêu thích thiên nhiên tới khám phá, cắm trại ven hồ và trên đảo, đi thuyền trên hồ, câu cá và đi bộ đường dài. Các đường mòn đi bộ được đánh giá an toàn vì xe cơ giới không được phép đi vào. Du khách có thể đến hồ từ bến thuyền công cộng. Hồ Chippewa thuộc hạt Sawyer, cách thành phố Haywood 24 km. Du khách có thể dễ dàng tiếp cận bằng ô tô. Hồ mở cửa từ 6 giờ đến 23 giờ hàng ngày.